Một cuốn sách về những điều bí ẩn, bản thảo VOINIC. Trong thế giới của những bí ẩn chưa lời giải, có một cuốn sách đã làm bối rối giới học thuật suốt hơn một thế kỷ. Một cuốn sách không ai hiểu được, không ai biết ai viết và không ai chắc rằng nó có thật sự thuộc về thế giới này. Đó là bản thảo Voynich, một cánh cổng bằng giấy dẫn đến mê cung của những điều huyền bí. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, cuốn sách đã khiến người ta rùng mình vì vẻ đẹp quái đản của nó. Những trang giấy cũ kỹ, ngả vàng theo thời gian, phủ kín bởi những dòng chữ viết bằng một loại ngôn ngữ không xác định, một hệ thống ký tự không giống bất cứ thứ tiếng nào trên trái đất. Bao phủ lấy chúng là hàng trăm bức minh họa kỳ dị, những loài thực vật không tồn tại trong thực tế, những biểu đồ thiên văn rối rắm, những người phụ nữ khỏa thân đắm mình trong dòng chất lỏng xanh biếc, như thể đang thực hiện nghi lễ nào đó đến từ một thế giới khác. Không ai biết ai đã tạo ra bản thảo này. Không ai biết vì sao nó tồn tại. Và dù đã được phát hiện từ năm 1912, cho đến hôm nay, hơn 100 năm sau, chưa một ai có thể đọc được nội dung thật sự bên trong nó. Người ta đã thử mọi cách, từ các chuyên gia ngôn ngữ cổ, nhà sử học, mật mã học, cho đến các thuật toán máy học hiện đại, tất cả đều bất lực. Một số người cho rằng nó là một trò đùa tinh vi thời Trung Cổ. Kẻ khác lại tin rằng đây là di sản của một nền văn minh đã mất, hoặc là mật mã được mã hóa bởi một hội kín để bảo vệ kiến thức cấm. Có cả những giả thuyết cho rằng cuốn sách là một dạng tri thức siêu hình, thông điệp đến từ ngoài hành tinh, hoặc một chiều không gian song song. Và chính vì không ai biết sự thật, nên mọi thứ đều có thể là sự thật. Trong video này, chúng ta sẽ cùng mở cánh cửa bước vào thế giới của bản thảo Voynich, một thế giới mà khoa học chưa thể lý giải, nơi sự hoài nghi và trí tưởng tượng cùng nhau nhảy múa giữa ranh giới của cái có thể và cái không thể. Ta sẽ lần theo dấu vết lịch sử mờ nhạt của bản thảo, khám phá những chi tiết kỳ lạ ẩn trong từng trang sách, và lần lượt bóc tách những lý thuyết xoay quanh nó, từ hợp lý đến kỳ dị, từ khoa học đến huyền học. Hãy chuẩn bị tinh thần. Vì hành trình khám phá bản thảo Voynich không chỉ là cuộc truy tìm sự thật, mà còn là chuyến đi vào nơi sâu thẳm nhất của tri thức và bí ẩn trong chính con người chúng ta. Lịch sử khám phá, hành trình bí ẩn của bản thảo vô danh. Giữa những tầng bụi của thời gian, ẩn sâu trong một thư viện cổ kính ở miền Trung châu Âu, một bản thảo kỳ lạ đã lặng lẽ chờ đợi hàng thế kỷ để được nhìn thấy ánh sáng. Và từ khoảnh khắc ấy, nó trở thành một trong những bí ẩn ám ảnh nhất của giới học thuật, bản thảo Voynich, một cuốn sách không tên, không nguồn gốc rõ ràng và viết bằng một ngôn ngữ chưa từng được biết đến. Người ta cho rằng bản thảo này ra đời vào khoảng đầu thế kỷ 15, trong thời đại mà châu Âu còn bị bao phủ bởi màn sương của sự huyền bí, khi các học giả, nhà giả kim và chiêm tinh gia đang miệt mài truy cầu tri thức vĩnh cửu. Một số học giả cho rằng nó được tạo ra tại Bắc Ý, cái nôi của thời kỳ phục hưng sơ kỳ, nơi nghệ thuật, tri thức và khoa học hòa quyện trong sự trỗi dậy của lý trí lẫn mê tín. Tuy nhiên, có giả thuyết cho rằng bản thảo có thể là di sản của một nền tri thức bị quên lãng, thậm chí đến từ phương Đông xa xôi hoặc là dấu vết của một hội kín nào đó. Nội dung của bản thảo chứa đầy những hình vẽ thực vật kỳ dị, những biểu đồ thiên văn không thể giải mã và những hình ảnh phụ nữ khỏa thân tắm trong những cấu trúc như mê cung. Tất cả được viết bằng một thứ ngôn ngữ hoặc mật mã chưa ai từng thấy. Dù các siêu máy tính hiện đại và chuyên gia mật mã học hàng đầu thế giới đều đã vào cuộc, cuốn sách có thể từng thuộc sở hữu của Rudolf II, vị hoàng đế lập dị của đế chế La Mã thần thánh, người đã tập hợp xung quanh mình đủ mọi nhà chiêm tinh, giả kim và tiên tri. Từ đó, bản thảo trôi dạt qua nhiều bàn tay trước khi biến mất khỏi lịch sử trong gần 3 thế kỷ. Rồi, vào năm 1912, một người buôn sách tên Wilfrid Voynich phát hiện ra bản thảo này trong thư viện của dòng tên tại Ý. Cảm nhận ngay sự đặc biệt của cuốn sách, ông dốc hết đời mình để giải mã nó, nhưng mọi cố gắng đều rơi vào ngõ cụt. Từ đó, bản thảo được đặt tên theo ông, nhưng những bí mật bên trong nó vẫn hoàn toàn khóa chặt. Bản thảo Voynich không đơn thuần là một cuốn sách cổ. Nó là chiếc chìa khóa chưa ai tra được vào ổ khóa tri thức của nhân loại. Làm sao một văn bản như vậy có thể tồn tại mà không ai hiểu nổi, xuyên suốt qua thời kỳ phục hưng, qua chiến tranh, qua bao biến động, rồi lặng lẽ trở về giữa thế kỷ 20 như một lời thách thức. Có thể, bản thảo ấy là một trò đùa. Có thể, nó là thông điệp từ một nền văn minh đã mất. Hoặc cũng có thể, nó là tấm gương phản chiếu chính sự giới hạn trong hiểu biết của con người. Và cho đến khi một ai đó giải mã được những trang chữ kỳ dị kia, bản thảo Voynich sẽ vẫn là một bóng ma lặng lẽ bám lấy lịch sử, gợi nhắc rằng, đôi khi, chính những điều ta không hiểu lại là thứ thôi thúc chúng ta khám phá mãi mãi. Ngôn ngữ VOINICH, tiếng nói của một thế giới bí ẩn. Trong trái tim của bản thảo Voynich, ẩn sâu dưới những hình vẽ kỳ dị và những biểu tượng khó hiểu, là một hệ thống ngôn ngữ chưa từng được biết đến. Những dòng chữ trôi chảy một cách nhịp nhàng, như thể chúng mang trong mình một cấu trúc ngữ pháp chặt chẽ, nhưng nghịch lý thay, chẳng có ai trên trái đất hiểu được dù chỉ một từ trong đó. Không bản dịch, không từ điển, không một sự tương đồng nào với bất kỳ ngôn ngữ nhân loại nào từng tồn tại. Ngôn ngữ Voynich bao gồm khoảng 20 đến 30 ký tự riêng biệt,
được viết bằng nét mực nâu sẫm trên giấy da, với một phong cách nhất quán đến kinh ngạc. Không có lỗi chính tả, không có sự lặp lại vụng về, tất cả đều gợi ý rằng tác giả của bản thảo không chỉ hiểu rõ ngôn ngữ này, mà còn sử dụng nó một cách thành thạo như tiếng mẹ đẻ. Vậy thì, đây là ngôn ngữ thật, hay chỉ là lớp vỏ được tạo ra để che giấu điều gì đó sâu xa hơn? Trong suốt thế kỷ qua, vô số chuyên gia đã cố gắng giải mã bí ẩn này. Các nhà ngôn ngữ học từng hy vọng đây là một dạng mã hóa cổ, nhưng mọi nỗ lực phá mã đều thất bại. Từ các thuật toán phân tích tần suất chữ cho đến mô hình học máy hiện đại, tất cả đều dẫn về cùng một điểm mù. Ngôn ngữ này không giống bất kỳ ngôn ngữ nào từng được con người biết đến. Có người tin rằng bản thảo sử dụng một hệ thống mật mã quá phức tạp, có thể là phương pháp mã hóa từng ký tự theo thuật toán mà chỉ một người duy nhất biết. Người khác lại cho rằng đây là một ngôn ngữ nhân tạo, một hệ thống biểu đạt do chính tác giả tạo ra, không tuân theo bất kỳ chuẩn mực nào của các ngôn ngữ tự nhiên. Một giả thuyết táo bạo hơn, ngôn ngữ Voynich là di sản còn sót lại của một nền văn minh đã bị lãng quên, một nền tri thức vượt xa hiểu biết hiện tại của nhân loại. Có lẽ chính sự bất khả giải ấy lại là điều khiến bản thảo Voynich trở nên mê hoặc đến vậy. Mỗi ký tự như một lời thì thầm từ quá khứ, hoặc từ một nơi nào đó vượt ngoài không gian và thời gian mà ta biết. Phải chăng đây là tiếng nói của các vì sao? Hay là lời nguyền bị phong ấn của một tri thức cổ xưa? Và trong lúc các nhà khoa học vẫn đang tranh cãi, những ký tự Voynich vẫn nằm đó, bất động nhưng sống động, như thể chúng đang chờ đúng người để lên tiếng. Một người đủ kiên nhẫn, đủ tò mò và đủ can đảm để nhìn vào cái không thể hiểu và bước qua cánh cửa của điều huyền bí nhất mà lịch sử từng để lại. Các minh họa bí ẩn, những hình ảnh đến từ một thế giới khác. Nếu ngôn ngữ Voynich là một bản nhạc không lời, thì các minh họa bên trong bản thảo chính là những nốt nhạc trực quan, sống động, quyến rũ và hoàn toàn khó hiểu. Những hình ảnh ấy tràn ngập từng trang sách, như thể được vẽ ra trong một cơn mộng du, hoặc đến từ tâm trí của một người sống giữa ranh giới mong manh của thiên tài và điên loạn. Có gần 250 trang trong bản thảo Voynich chứa hình minh họa, được chia thành nhiều chủ đề, nhưng chẳng chủ đề nào có ý nghĩa rõ ràng. Có những trang vẽ chi tiết các loại thực vật chưa từng thấy trong tự nhiên, thân cây xoắn ốc, lá như lưỡi dao, hoa nở thành ngôi sao hoặc con mắt. Một số nhà thực vật học đã cố tìm sự tương đồng với các loài cây thật, nhưng rốt cuộc, phần lớn đều kết luận, đây là thực vật của một thế giới khác. Kế đó là những biểu đồ thiên văn, nơi các chòm sao, mặt trời và mặt trăng hòa quyện trong hình học siêu thực. Một vài hình dường như mô phỏng chu kỳ trăng, trong khi những hình khác gợi ý đến chuyển động hành tinh, nhưng tất cả đều không khớp với bất kỳ bản đồ thiên văn nào từng được biết. Phải chăng đây là bản đồ bầu trời từ một điểm quan sát không phải trái đất? Rồi đến phần minh họa khiến nhiều người bối rối nhất, hàng loạt hình ảnh các người phụ nữ khỏa thân, với mái tóc dài và đôi mắt vô hồn, đang tắm trong những bồn nước hình ống, hoặc trượt qua những đường ống xoắn kỳ lạ. Cấu trúc ấy trông như sự kết hợp giữa hệ thống mạch máu và cỗ máy cổ đại. Một số học giả cho rằng đây là biểu tượng của sự sống, sinh sản hoặc chu kỳ sinh học, nhưng không ai có thể nói chắc. Dưới con mắt của một số nhà nghiên cứu, toàn bộ các minh họa dường như liên kết với nhau thành một hệ thống tri thức tổng hợp, có thể là một cuốn bách khoa về y học cổ đại, giả kim thuật hoặc một tín ngưỡng đã thất truyền. Cũng có người tin rằng những hình ảnh ấy là một phần của một câu chuyện lớn hơn, một thần thoại hoặc huyền thoại cổ xưa, kể lại qua những biểu tượng chứ không phải lời nói. Càng nhìn lâu vào các minh họa, ta càng có cảm giác như đang dõi theo ký ức thị giác của một ai đó, một người từng sống trong thế giới mà chúng ta không thể chạm tới. Những nét vẽ mảnh mai, những chi tiết lặp đi lặp lại, sự ám ảnh với các vòng tròn, hoa văn, chuyển động và dòng chảy, tất cả tạo nên cảm giác về một cỗ máy tri thức vận hành trong im lặng. Bản thảo Voynich không chỉ thách thức khả năng đọc hiểu của chúng ta, nó thách thức cả cách mà chúng ta nhìn nhận thế giới. Bởi lẽ, đôi khi điều bí ẩn nhất không nằm trong lời giải, mà nằm trong việc chúng ta không biết mình đang đối diện với cái gì. Các lý thuyết hiện đại và bí ẩn liên tục, một cuốn sách vẫn chưa được giải mã. Bản thảo Voynich, mặc dù đã tồn tại qua bao thế kỷ, vẫn là một bí ẩn chưa được giải mã. Sự hấp dẫn của nó không chỉ nằm ở việc một ngôn ngữ hoàn toàn không thể hiểu được khắc họa trên những trang giấy cổ, mà còn nằm ở vô số lý thuyết mà giới học thuật đã đưa ra về mục đích và ý nghĩa của cuốn sách này. Những lý thuyết đó thay đổi từ những giả thuyết khoa học cứng rắn cho đến những suy đoán siêu nhiên, và chúng khiến bản thảo Voynich trở thành một chiếc chìa khóa mở cánh cửa vào những suy tư sâu xa về tri thức, thời gian và sự tồn tại. Một trong những lý thuyết phổ biến nhất là bản thảo này có thể là một mã số, một hệ thống mật mã phức tạp được tạo ra để bảo vệ một thông điệp quan trọng. Có người tin rằng đây là cách để các nhà giả kim cổ đại bảo vệ những bí mật về chữa bệnh, luyện kim, hoặc thậm chí là tri thức về năng lượng vũ trụ. Tuy nhiên, sự phức tạp của mã này khiến việc giải mã trở thành một nhiệm vụ bất khả thi, ngay cả với những công nghệ hiện đại. Ngoài giả thuyết về mã, một lý thuyết khác cho rằng bản thảo là một hướng dẫn y học hoặc thảo dược. Các hình minh họa thực vật trong bản thảo, với những chi tiết tỉ mỉ và phức tạp,
có thể được xem như những loài cây có tính chữa bệnh. Nhưng tại sao lại dùng ngôn ngữ mà không ai có thể đọc được để truyền tải những kiến thức này? Liệu có phải các tác giả của bản thảo lo ngại việc tiết lộ các phương thuốc hay bí quyết chữa bệnh sẽ bị kẻ xấu lợi dụng? Hoặc có thể đây là một cuốn sách giáo khoa về y học cổ xưa, được viết theo một hệ thống bí mật nhằm bảo vệ những tri thức quý giá? Cũng có những giả thuyết cho rằng bản thảo chỉ đơn giản là một tác phẩm nghệ thuật, một biểu tượng của trí tưởng tượng không giới hạn. Một số người cho rằng bản thảo là tác phẩm của một nghệ sĩ tự do, một người đã tạo ra những hình ảnh kỳ lạ và ngôn ngữ hư cấu chỉ để phục vụ cho mục đích thẩm mỹ hoặc triết học cá nhân. Nhưng những lý thuyết này, mặc dù có sức hấp dẫn, vẫn không thể giải thích được tất cả những bí ẩn mà bản thảo mang lại. Trong suốt nhiều thập kỷ qua, công nghệ hiện đại đã giúp chúng ta mở rộng khả năng tiếp cận và phân tích bản thảo Voynich theo những cách chưa từng có. Các phương pháp phân tích hình ảnh kỹ thuật số, kiểm tra mực và giấy, và thậm chí là sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo đã giúp các nhà nghiên cứu đi sâu vào các chi tiết mà trước đây không thể phát hiện. Tuy nhiên, mỗi bước tiến lại dường như chỉ mở ra những câu hỏi mới, chứ không phải câu trả lời rõ ràng. Và chính vì thế, bí ẩn của bản thảo Voynich không chỉ là một câu đố chưa lời giải. Nó là một lời nhắc nhở về sự hạn chế trong khả năng hiểu biết của con người. Có thể, chỉ khi chúng ta học cách chấp nhận những điều không thể giải thích, chúng ta mới có thể hiểu được bản chất thật sự của thế giới và vũ trụ. Bản thảo Voynich vẫn tiếp tục là một nguồn cảm hứng vô tận cho các học giả, các nhà khoa học và những người đam mê những điều kỳ bí. Nó gợi mở một câu hỏi không bao giờ dứt, liệu có phải có những bí ẩn quá lớn mà chúng ta không bao giờ có thể giải mã được? Và liệu bí ẩn ấy có chính là chìa khóa dẫn đến một chân lý mà con người chưa đủ sẵn sàng để hiểu? Bản thảo này, với tất cả những lý thuyết và giả thuyết vây quanh, tiếp tục quyến rũ tất cả chúng ta. Một cuốn sách không chỉ là bí ẩn của quá khứ, mà còn là bài học của tương lai, để chúng ta không ngừng khám phá, không ngừng tìm kiếm. Bí ẩn không bao giờ hết. Cuối cùng, dù đã có hàng trăm lý thuyết, hàng nghìn nghiên cứu và vô số giả thuyết được đưa ra, bản thảo Voynich vẫn là một bí ẩn không thể giải mã. Chúng ta đứng trước một cuốn sách đầy ắp những câu hỏi chưa lời giải, những hình minh họa kỳ dị và một ngôn ngữ bí mật không thể bị đọc. Mỗi khám phá mới chỉ làm tăng thêm sự huyền bí, kéo chúng ta lại gần hơn với cảm giác rằng có thể có những điều trong vũ trụ này mà chúng ta không bao giờ có thể hiểu hết. Cùng với sự tiến bộ của công nghệ, chúng ta đã tiến một bước gần hơn đến việc giải mã những bí ẩn cổ xưa. Nhưng liệu có phải bản thảo Voynich được tạo ra không phải để giải mã, mà để khơi dậy sự tò mò, để nhắc nhở chúng ta rằng có những khoảnh khắc trong cuộc đời mà chúng ta chỉ cần chấp nhận sự huyền bí và để trí tưởng tượng bay bổng. Cuối cùng, bản thảo Voynich không chỉ là một tác phẩm, mà là một cuộc hành trình, một lời mời gọi chúng ta bước vào một thế giới đầy bí ẩn, nơi sự giải mã có thể là mục đích cuối cùng, nhưng không bao giờ là điểm dừng.